Có bao giờ bạn nhìn lên trời và thấy nó hoàn toàn yên lặng, nhưng lòng mình lại thấy giông bão? Tháng 6, biển miền Trung không có bão, nhưng mặt nước cứ dội lên dữ dội như nổi giận. Sóng đập vào bờ như thể bên dưới đang truyền mình. Lục bình phủ trắng các cửa sông, trôi về nơi chưa từng thấy. Cá ông, loài linh ngư mà bao đời người Việt tin là điềm báo, liên tục lụy bờ. Chúng ta đang chứng kiến điều gì? Thiên nhiên nổi loạn, hay một lời cảnh báo âm thầm đang lộ diện? Giới thiệu nội dung, hứa hẹn 3 lớp sóng ngầm trong video. Trong video này, bạn sẽ được dẫn qua 3 lớp sóng ngầm, 3 bí mật đang khuấy động lòng biển Việt Nam mà hầu như chưa ai dám nói thẳng. 1. Tôi sẽ giải mã những hiện tượng tự nhiên bất thường đang xảy ra từ Bắc chí Nam, từ róc biển, dòng chảy ngược, đến những tín hiệu lạ từ lòng đất. 2. Chúng ta sẽ đi sâu vào những dữ kiện khoa học bị che lấp, dịch chuyển khí hậu, sự bất thường của hải lưu và các vết đứt gãy địa chất quanh Việt Nam. Và 3. Điều quan trọng nhất, mối liên hệ bất ngờ giữa hiện tượng cá ông lụy bờ và một đại địa chấn có thể đang tới gần, liệu đó là trùng hợp hay một dạng tiên tri tự nhiên? Gợi mở và kêu gọi ở lại, giữ chân khán giả. Nếu bạn từng có cảm giác có điều gì đó đang chờ xảy ra mà không ai dám nói thành lời. Nếu bạn tin rằng thiên nhiên không chỉ là gió mây mà còn là thông điệp, thì bạn cần xem đến cuối video này. Bởi điều đang đến gần không chỉ là sóng biển, mà có thể là bước ngoặt của cả một vận mệnh. Ngày xưa, mỗi lần cá ông dạt vào bờ, dân chài chẳng ai hoảng sợ. Họ không thấy đó là điềm gờ, mà là một sự linh thiêng. Họ lạy, họ khóc, họ mang chiếu ra phủ thân cá, như phủ lên một vị thần vừa ngã xuống. Bởi họ tin, đó là ngài Nam Hải Đại Tướng Quân. Ở Biển Đông, cá voi không chỉ là loài cá, nó là vị cứu tinh. Người đi biển truyền nhau rằng, có lần gặp bão giữa khơi, thuyền sắp lật, sóng muốn nuốt người, thì một thân hình khổng lồ trồi lên, đẩy thuyền vào bờ an toàn. Từ đó, hễ thấy cá ông dạt bờ, là cả làng rước về an táng như một người. Đó là lễ nghĩa, là tín tâm, là niềm tin rằng thiên nhiên không bỏ rơi con người, chỉ cần ta còn nhớ đến nhau. Nhưng rồi thời gian trôi qua, người ta không còn tin vào thiên tượng. Người hiện đại cần lý giải, cần thống kê, cần bản tin thời tiết. Chỉ có điều, bản tin thời tiết năm nay không hề báo trước những gì đã xảy ra. Đúng mùng 5 tháng 5 âm lịch, tức ngày Tết Đoan Ngọ, khi người miền Bắc còn ăn cơm rượu, người miền Nam còn đi hái lá sông trừ tà, thì tại Long An, một con cá voi dài gần 4 mét, nặng hơn 1 tấn, bất ngờ trôi dạt vào cửa biển Tân Lập. Xác trắng bệch, mắt mở trừng trừng, như đang nhìn lên đất liền mà, không nói thành lời. Chưa đầy 36 tiếng sau, thêm một con nữa xuất hiện ở biển Ninh Thuận, cách Long An hơn 300 km. Người ta tưởng đó là trùng hợp, nhưng có ai từng nghe cá ông chết đuôi chưa? Ở vùng duyên hải miền Trung, dân chài có một câu, ngài về không lời, là đất trời đang nói. Câu nói ấy bỗng trở nên lạnh sống lưng vào lúc này. Điểm chung kỳ lạ là, cả hai lần cá ông lụy xác đều không có vết thương rõ ràng, không có lưới đánh bắt, không có dính dầu, không có dấu hiệu của bệnh ngoài da, chỉ là cá không còn sống. Các nhà khoa học lý giải rằng có thể do nhiễm vi sinh vật, nhiễm khí độc trong biển sâu, hoặc do rối loạn từ trường dưới đáy đại dương. Nhưng nếu là bệnh, tại sao chỉ có cá ông? Và tại sao lại dạt vào bờ đúng vào ngày Tết Trừ Tà, đúng vào thời điểm bờ biển miền Trung, Nam đang có hiện tượng sóng lớn bất thường, lục bình dày đặc và cá nhỏ bơi ngược dòng? Có một điều khiến nhiều người suy nghĩ mãi. Lần gần nhất Việt Nam ghi nhận hiện tượng cá ông lụy bờ hàng loạt là năm 1997. Năm đó, miền Trung xảy ra động đất nhẹ tại Quảng Ngãi, và sau đó là trận lũ lịch sử làm hàng ngàn người mất nhà cửa. Liệu đó có phải là ngẫu nhiên? Giữa đêm, tôi gọi cho bác Hòa, người từng 40 năm sống nghề chài ở Gành Hào, Bạc Liêu. Bác nói, hồi tôi còn nhỏ, mỗi lần thấy ngài Nam Hải về là trong vòng tháng đó phải chuẩn bị. Không bão thì lũ, không lũ thì đất rung. Tôi hỏi sao không ai nói trên tivi. Bác chỉ cười, khàn khàn. TV đâu có sống bằng nghề đi biển như tụi tôi. Khi tôi hỏi về 2 con cá ông vừa rồi, bác Hòa chỉ im lặng. Một lát sau, bác bảo, tôi nghĩ ngài về lần này là không muốn mình chết ngoài khơi. Ngài muốn mình được chôn tử tế, nhưng cũng có khi ngài muốn nói gì đó với tụi mình. Tôi không dám trả lời, nhưng trong lòng có gì đó trỗi dậy. Một nỗi sợ không hình, không tiếng, chỉ là cảm giác bị dõi theo. Ở Cần Giờ, có người kể rằng hôm cá ông trôi về, trời không mưa mà sóng biển cứ dập dồn.
Một bé gái khi đi ngang bãi biển đã bật khóc không rõ lý do. Người mẹ dỗ mãi không được. Sau này, cô bé chỉ nói, con nghe ai đó gọi về phía biển, buồn lắm. Bạn có thể không tin những câu chuyện như vậy. Nhưng xin hãy nhớ, tổ tiên chúng ta từng không có radar, không có vệ tinh, không có bản đồ khí tượng. Họ sống với trời đất, nên họ nghe được những gì mà ta đã quên. Người xưa gọi đó là thiên tượng. Trời có khi không nói bằng lời, mà bằng cánh chim bay về, bằng hoa nở trái mùa, bằng cá ông lụy xác trong tiếng sóng. Nhưng ngày nay, chúng ta không còn hiểu ngôn ngữ đó nữa. Vì vậy, khi thiên nhiên bắt đầu nói to hơn, ta lại gọi đó là tai nạn, là bất thường. Nhưng có bao giờ bạn nghĩ, có khi đó là lần cuối cùng thiên nhiên lên tiếng, trước khi mọi thứ vượt khỏi tầm kiểm soát? Một nhà nghiên cứu hải dương học Nhật Bản từng nói rằng, trước khi động đất lớn xảy ra, cá voi có thể phát hiện dao động từ trường ở đáy biển trước cả máy đo. Vậy thì, nếu cá ông rời đi, có khi nào đáy biển cũng đang truyền mình? Mọi chuyện tưởng như kết thúc với những cái chết lặng lẽ của loài cá linh thiêng ấy, cho đến khi tôi đọc được một dòng tin bị chìm lấp trong hàng ngàn tin tức về thời tiết và thị trường. Tại đảo Java, Indonesia, một đàn cá voi hơn 50 con chết tập thể chỉ trong một tuần. Java, nơi vừa có trận động đất 6.5 độ Richter cách đây chưa đầy một tháng. Đó cũng là nơi cùng nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương. Cùng chuỗi đứt gãy đang âm thầm nối sang Biển Đông và sát đường đứt gãy sông Hồng. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Trong bản đồ cập nhật của hệ thống GPS Hải Dương, tháng vừa rồi, áp lực địa chất dưới Biển Đông đã gia tăng gấp 3 lần so với trung bình 10 năm trước. Những cơn sóng vô hình ấy chưa hiện lên mặt nước, nhưng đã đủ để làm chệch hướng các dòng hải lưu nhỏ, thứ ảnh hưởng trực tiếp đến sự sống của loài cá nhạy cảm như cá ông. Điều khiến tôi lạnh sống lưng không phải là chuyện cá chết, mà là vì sao những tiếng kêu ấy lại rơi vào im lặng. Không ai đưa tang, không ai khấn nguyện, không ai hỏi vì sao một vị thần biển lại chết như một con cá thường. Có thể chúng ta đã quá quen với tiếng người mà quên mất cách lắng nghe tiếng của biển. Từ cánh đồng Long An đến bãi cát Ninh Thuận, từ Vũng Lặng Cần Giờ đến Vịnh Java, một lời thì thầm đang dâng lên từ đại dương. Không ồn ào, không hoảng loạn, chỉ là một ánh mắt mờ trừng trừng như chờ ai đó trả lời. Từ những tiếng kêu thầm ấy, câu hỏi lớn hơn bắt đầu vang vọng trong đầu tôi. Liệu biển cả, thứ từng nuôi sống bao thế hệ Việt Nam, có đang lặng lẽ báo trước một cơn thịnh nộ? Liệu cá ông bỏ biển mà về là bởi chúng ta đã làm gì sai? Hay chỉ đơn giản là vì biển sắp không còn an toàn nữa? Và nếu những linh hồn đầu tiên đã rời khỏi đại dương, thì điều gì đang đến sau đó? Không phải chỉ một, mà là ba. 3 trận đại địa chấn làm chấn động cả nhân loại, đều xảy ra khi 4 hành tinh thẳng hàng. Chẳng ai chú ý, vì người hiện đại không còn ngước nhìn lên trời. Nhưng ở đâu đó, có một cậu bé, vẫn đang lặng lẽ quan sát chuyển động của vũ trụ. Cậu tên là Abhigya Anand, sinh năm 2006 tại Ấn Độ. Năm 14 tuổi, cậu đã gây rúng động thế giới với lời cảnh báo về một đại họa toàn cầu bắt đầu từ tháng 11 năm 2019. Không ai tin. Nhưng rồi, Covid-19 xảy ra. Người ta cho rằng đó chỉ là trùng hợp. Nhưng với những ai từng đọc kỹ những luận giải của Abhigya, sẽ thấy cậu không chỉ đoán mò, mà là đang đọc trời. Khái niệm mà cậu nhắc đến nhiều nhất là đồng phương lực. Tức là lực hấp dẫn tổng hợp khi các hành tinh trong hệ mặt trời cùng xếp thẳng một trục, tạo nên một dao động đồng thời lên trường năng lượng của trái đất. Nghe thì có vẻ quá huyền bí. Nhưng bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Ngày 26 tháng 12 năm 2004, 4 hành tinh, bao gồm sao Kim, sao Thổ, sao Mộc và mặt trời, tạo thành một trục tương đối. Chỉ 6 giờ sau, trận động đất ngoài khơi Sumatra gây ra sóng thần lịch sử, cướp đi hơn 230.000 sinh mạng. Ngày 27 tháng 2 năm 2010, lại một lần nữa, các hành tinh tụ hội. Một cơn rung chuyển 8.8 độ Richter xảy ra ở Chile. Và đến 25 tháng 4 năm 2015, khi Nhật Nguyệt tương phùng với sao Mộc và Thổ, Nepal rung lên. Gần 9.000 người chết, gần 1 triệu trẻ em không còn nhà ở. Tất cả đều trùng với mô hình đồng phương mà Abhigya nói đến. Cậu không phải người đầu tiên tin vào chu kỳ thiên văn. Nhưng có lẽ là người hiếm hoi dám nói nó ra, trong một thời đại mà ai cũng tin vào máy móc hơn là trực giác. Điều kỳ lạ là rất nhiều nhà khoa học khi được hỏi, đều không thể bác bỏ hoàn toàn giả thuyết này. NASA từng đăng một bài viết dài về việc ảnh hưởng hấp dẫn của hành tinh rất nhỏ,
không đủ để gây động đất. Nhưng họ cũng thừa nhận, một số dao động từ trường, khi kết hợp với biến đổi khí hậu, có thể tạo ra biến động bất thường. Một sự mập mờ, đáng sợ. Bạn sẽ không tin điều xảy ra gần đây. Vào tháng 5 năm nay, các nhà thiên văn tại Singapore đã công bố bảng mô hình đồng phương lực mới. Và thật trùng hợp, ngày 5 tháng 7, 4 hành tinh sẽ lại thẳng hàng. Còn Abigail, trong video gần nhất, chỉ nói một câu. Mỗi khi trái đất sắp rung, vũ trụ đều thì thầm. Nhưng lần này, nó đang hét lên. Từ những câu chuyện trên, tôi bắt đầu nhớ lại lời cha tôi từng nói. Hồi đó, chưa có tivi, ông bà mình nhìn mây, nghe gió, xem trăng mà biết ngày nào ra đồng, ngày nào ở nhà. Không cần khoa học, nhưng không ai bị cuốn đi bất ngờ. Có thể ông nói đúng. Chúng ta sống giữa thời đại hiện đại, nhưng lại ngày càng xa rời thiên tượng. Ta đọc tin tức từ điện thoại, nhưng không còn đọc được dấu hiệu từ trời đất. Ta đoán trước được giá cổ phiếu, nhưng lại bị bất ngờ trước một trận mưa đá hay cơn động đất. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này, là cho rằng những kiến thức cổ truyền là mê tín. Nhưng nếu mê tín có thể cứu mạng, thì có lẽ ta nên học lại cách tin như ông bà ta từng tin. Từ một cậu bé Ấn Độ nhìn trời, đến 3 lần trái đất rung chuyển khi các hành tinh thẳng hàng. Câu hỏi còn bỏ ngỏ là, lần kế tiếp, liệu có kịp để ta chuẩn bị? Và nếu đã từng có những tín hiệu từ trời mà ta bỏ qua, thì lần này, liệu có ai còn lắng nghe? Có một niềm tin mà người Việt mình hay truyền tai nhau. Việt Nam không nằm trong vành đai lửa, nên sẽ không bao giờ có động đất lớn. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi, liệu điều đó là đúng? Tôi nhớ, khoảng năm 2001, khi đang ngồi trong lớp học ở Điện Biên, một cơn rung nhẹ khiến bảng đen đập vào tường cạch, cạch. Cô giáo tôi khi ấy, dáng người gầy gò, đeo kính dày cộp, nói bằng giọng run. Không sao đâu, chỉ là xe tải chạy qua thôi. Nhưng không có xe nào chạy qua. Vài ngày sau, báo đăng tin, động đất 5.3 độ Richter ở khu vực Mường Lay. Tôi vẫn còn nhớ, vì lần đó, cả lớp im lặng không phải vì sợ, mà vì không ai biết mình vừa trải qua điều gì. Ít ai biết rằng, Việt Nam nằm ngay sát rìa va chạm của mảng Ấn Độ, Philippines và đứt gãy sông Hồng. Sông Mã là một trong những vết nứt địa chất cổ nhất Đông Nam Á. Đó là vùng đã từng ghi nhận hàng chục trận động đất trong thế kỷ qua. Năm 1983, Bắc Yên, Sơn La rung 6.8 độ Richter. Một trận chấn động khiến hàng nghìn nhà đổ sập, nền đất nứt toác như bị bổ đôi. Và gần đây hơn, năm 2021, tại Mộc Châu, chỉ trong một tháng, hơn 10 dư chấn liên tiếp xuất hiện. Mọi chuyện tưởng như kết thúc, cho đến khi những dấu hiệu khác bắt đầu lan xuống phía Nam. Bạn có nghe đến đứt gãy Biển Đông? Đó là khu vực nối liền từ Philippines đến phía đông Việt Nam, nơi từng ghi nhận hàng trăm dư chấn ngầm, nhưng gần như không bao giờ được nhắc đến trên truyền thông. Người dân ven biển Quảng Ngãi từng phản ánh, nhiều lần thấy nước biển rút nhẹ vào rạng sáng, nhưng không có sóng thần. Ngư dân ở Nha Trang kể lại chuyện cá chết nổi hàng loạt sau một trận rung ngầm giữa biển mà không ai giải thích được. Và điều mà ít ai biết là, ven biển miền Trung của chúng ta, từ Đà Nẵng đến Phan Thiết, lại nằm trên nền đất yếu. Không phải yếu vì cấu trúc, mà vì nền đất ở đó từng là vùng cát bồi tụ, rất dễ bị lỏng hóa khi có rung động. Năm 2012, một nghiên cứu từ Đại học Xây dựng Hà Nội đã chỉ ra, nếu có động đất từ Biển Đông lan vào, những thành phố như Quy Nhơn, Nha Trang, thậm chí cả một phần thành phố Hồ Chí Minh, có thể bị ảnh hưởng trực tiếp chỉ sau vài chục giây. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Năm 2010, một trận động đất 7.1 độ Richter xảy ra tại đảo Mindanao, Philippines, chỉ cách Việt Nam chưa đầy 1.200 km. Vài giờ sau, ở vùng biển Trường Sa, thiết bị đo sóng ghi nhận đợt rung nhẹ, tạo sóng nhỏ nhưng dài bất thường. Các chuyên gia Nhật khi phân tích bản đồ địa chấn khu vực đã đưa ra cảnh báo. Đứt gãy dưới Biển Đông đang tích tụ năng lượng. Và có thể, Việt Nam không còn nằm ngoài vùng nguy hiểm như từng nghĩ. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Là cứ nghĩ chuyện đó sẽ không xảy ra ở nước mình. Là cứ nghĩ Việt Nam may mắn lắm, mấy chục năm rồi có sao đâu. Nhưng thiên tai không hỏi quốc tịch, nó chỉ hỏi, ai đã chuẩn bị? Từ vùng Tây Bắc đến miền Trung, rồi ra Biển Đông, mọi dấu hiệu đều chỉ về một điều, năng lượng đang tích tụ. Chúng ta không thể biết chính xác ngày nào, nhưng điều đáng sợ không phải là nó xảy ra, mà là khi xảy ra, ta không biết làm gì. Bạn có từng chuẩn bị một túi khẩn cấp cho gia đình mình chưa?
Bạn có từng nghĩ đến việc nếu đêm đó cả thành phố mất điện vì một trận rung, bạn sẽ gọi cho ai đầu tiên? Có thể bạn chưa từng nghĩ đến. Nhưng trái đất thì đang chuẩn bị từng giây từng phút. Và câu hỏi đặt ra là, đến khi đất rung, ai sẽ là người đầu tiên lên tiếng cảnh báo? Một buổi sáng như mọi buổi sáng. Người cha châm ấm trà, người mẹ dọn bát, đứa bé nhỏ vẫn còn ngái ngủ, dụi mắt nhìn ra biển từ cửa kính tầng 9 của một khách sạn ven bờ Nha Trang. Không ai để ý, mặt biển khi ấy bỗng nhiên lùi lại. Không có còi báo động. Không có thông báo nào phát ra từ hệ thống truyền thanh công cộng. Và cũng không có ai biết rằng chỉ 20 phút nữa, một cơn sóng cao như tòa nhà 10 tầng sẽ ập đến. Bạn nghĩ tôi đang dựng chuyện. Nhưng đây chính là mô phỏng mà các nhà nghiên cứu Viện Hải Dương học Nha Trang đã thực hiện vào năm 2022. Giả sử một trận động đất 8.5 độ Richter xảy ra ngoài khơi đảo Mindoro, Philippines, cách bờ biển miền Trung chưa tới 1.400 km. Chỉ trong 6 phút, mặt biển sẽ bắt đầu dâng nhẹ. Sau 15 phút, Vũng Tàu, Phan Thiết, Nha Trang sẽ nhận cú đầu tiên. Và đúng phút thứ 20, nếu không có gì ngăn cản, đợt sóng lớn nhất sẽ ập vào bờ, với tốc độ gần 800 km/h. Mọi chuyện tưởng như kết thúc, cho đến khi người ta phát hiện, đó mới chỉ là đợt sóng đầu tiên. Bạn có biết vì sao sóng thần giết người không phải vì chiều cao, mà là vì nó không dừng lại. Sóng thần không giống sóng biển thông thường. Nó không trào lên rồi lùi xuống. Nó ập vào, cuốn đi, rồi lại ập vào lần nữa. Và điều nguy hiểm nhất là bạn không nhìn thấy nó cho đến khi đã quá muộn. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Là khi thấy nước rút bất thường, lại chạy ra xem. Là khi có tin nhắn cảnh báo nhưng nghĩ đó là tin giả. Là khi mất điện, mất sóng, lại tưởng chỉ là cúp tạm. Hãy thử hình dung, nếu bạn đang ở Đà Nẵng, một buổi chiều tháng 7, nắng đẹp và gió biển mát rượi. Bỗng dưng điện phụt tắt. Không còn ai gọi được ai. Kẹt xe trên cầu Rồng. Cầu Trần Thị Lý ùn tắc. Mọi người lao ra đường. Nhưng đi đâu? Không ai biết. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Vì chỉ một phút sau, khi nhìn về phía biển, bạn thấy một vệt đen lù lù, tưởng là mây, nhưng đó là nước. Và khi đó, bạn chỉ có chưa đầy 3 phút để chạy lên cao. Nhưng làm sao mà chạy khi đường phố đang kẹt cứng? Câu chuyện đau lòng năm 2004 tại Indonesia vẫn còn nguyên đó. 230.000 người thiệt mạng chỉ vì không có còi báo động. Và họ cũng từng tin đất nước mình an toàn như ta từng tin ở đây. Từ mô phỏng khốc liệt này, chúng ta đi tới một câu hỏi lớn hơn. Không phải có sóng thần không? Mà là hạ tầng ven biển Việt Nam có chịu nổi không? Bởi một cơn sóng lớn có thể tấn công bất kỳ lúc nào, nhưng điều giữ được mạng sống lại nằm ở chính cách ta xây dựng thành phố. Và đó là điều rất ít người dám nói ra. Bạn đã bao giờ đứng trước một tòa nhà cao tầng ven biển và tự hỏi, nếu mặt đất dưới chân bạn rung lên trong 60 giây, liệu những bức tường kính kia có còn đứng vững? Tại Nha Trang, có một khách sạn cao 43 tầng, nằm cách mép sóng chỉ khoảng một con đường nhỏ. Phía dưới là bãi cát pha bùn, loại nền đất được dân xây dựng gọi là mềm như cháo. Câu hỏi đặt ra, tại sao một công trình đồ sộ như vậy lại được xây trên nền yếu, mà không hề có hệ thống giảm chấn? Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Khi nhóm kỹ sư Nhật Bản khảo sát dọc ven biển miền Trung năm 2017, họ phát hiện gần 70% công trình cao tầng ở vùng sát biển Việt Nam hoàn toàn không có móng sâu đủ chuẩn để chống rung. Những tòa nhà sáng bóng ấy, nhìn bên ngoài thì uy nghi, nhưng bên trong, trụ cột lại được đổ nhanh cho kịp tiến độ mùa du lịch. Mỗi tầng là một lời cam kết với du khách, nhưng nền móng lại là một canh bạc với thiên nhiên. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Nhật Bản có thể chịu động đất cấp 9.0 bởi họ xây thành phố như xây hầm trú ẩn. Phú Quốc thì khác. Một khách sạn sát biển với bể bơi tầng thượng, xây trong 10 tháng, không có tiêu chuẩn kháng chấn, không hầm trú ẩn, không hệ thống cảnh báo. Họ xây để đón khách, chứ không xây để cứu người. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ nghĩ, biển đẹp, đất rẻ, khách sạn càng gần sóng càng hút khách. Họ tính lợi nhuận, nhưng không tính đến cái giá khi đất rung. Và mọi chuyện tưởng như kết thúc, cho đến khi chúng ta nhìn vào bản đồ quy hoạch của Đà Nẵng năm 2025.
gần 60% các công trình xây mới đều nằm sát bờ biển Mỹ Khê. Tầng cao, không thoát hiểm thẳng xuống mặt đất, không cầu nối an toàn qua các tòa nhà. Một khi sóng thần ập vào hay đất rung, người ở tầng cao chỉ có hai lựa chọn, nhảy xuống hoặc đợi sập. Nhưng điều mà ít ai biết là, trong số đó có hàng chục trường học, khách sạn, bệnh viện đang vận hành mỗi ngày. Và không một ai trong số họ được tập huấn sơ tán đúng cách. Hãy thử tưởng tượng một sáng thứ Hai, 8 giờ sáng, giờ cao điểm. Một trận rung nhẹ kéo dài 10 giây. Không ai biết phải làm gì. Người la, người chạy, người livestream. Điện mất, giao thông tê liệt. Và 43 tầng kia, chỉ cần một góc móng lệch vài cm là đủ để nghiêng dần. Từ câu chuyện về những tòa nhà như cắm chân xuống bãi bùn, chúng ta đến với một góc khuất khác còn nguy hiểm hơn gấp bội. Không phải lòng đất, mà là chính sự mù mờ của chúng ta với hai chữ, sinh tồn. Bạn có biết, rất nhiều người không chết vì động đất, mà chết vì không biết phải làm gì khi nó xảy ra. Một cú lắc của đất trời, chỉ vài giây thôi, nhưng nếu bạn không biết chui xuống đâu, che cái gì, và chạy hướng nào, thì dù cách bạn chưa đầy 100 mét là chỗ an toàn, bạn vẫn có thể không bao giờ tới được. Tại Việt Nam, chuyện ấy có thể đang xảy ra, thầm lặng. Không ai dạy ta làm gì khi cả tòa nhà rung lắc. Không ai dạy con trẻ nên nấp dưới bàn, hay mở cửa chính phòng khi bị kẹt. Không ai nói với bạn rằng một chiếc túi khẩn cấp nên luôn được treo gần cửa ra vào. Bởi vì sao? Vì ta nghĩ chuyện đó chỉ xảy ra ở nơi khác. Tôi từng phỏng vấn một cô giáo tiểu học ở Khánh Hòa. Cô bảo, tụi nhỏ có học phòng cháy chữa cháy, có tập diễn tập khi có kẻ xấu, nhưng động đất thì chưa bao giờ. Tôi hỏi, nếu trời rung bây giờ, cô sẽ làm gì? Cô ngập ngừng, rồi bảo, tôi nghĩ tôi sẽ chạy ra ngoài. Nhưng điều mà ít ai biết là, chạy ra ngoài trong lúc đất đang rung mới là nguyên nhân khiến hàng ngàn người thiệt mạng ở Thổ Nhĩ Kỳ năm ngoái. Không phải sập nhà, mà là gạch ngói rơi trúng đầu. Tại Nhật Bản, ngay cả trẻ mẫu giáo cũng biết cách chui xuống gầm bàn, che đầu bằng mũ mềm đặc biệt. Tại Indonesia, mỗi làng chài ven biển đều có hệ thống loa khẩn, hướng dẫn dân chạy lên đồi nếu thấy sóng rút bất thường. Còn Việt Nam, có nơi vẫn còn nghĩ cá ông lụy bờ là chuyện linh thiêng chứ không phải điểm gờ. Nhưng câu chuyện không chỉ dừng lại ở kỹ năng, mà còn là ý thức. Tháng 3 vừa rồi, một trận động đất nhỏ ở ngoài khơi Phan Giang khiến người dân ven biển cảm nhận rung nhẹ trong vài giây. Không ai báo, không ai sơ tán. Một người đàn ông sống sát bờ kè, khi được hỏi có sợ không, chỉ lắc đầu cười. Ôi, đất này mà sập thì chắc cả nước sập luôn rồi chú ơi. Và đó chính là điểm yếu chí mạng. Bạn thấy đấy, nạn nhân đầu tiên của thiên tai không phải là người yếu nhất, mà là người thiếu chuẩn bị nhất. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ nghĩ chỉ cần có mạng, có tin tức là đủ. Nhưng khi mất điện, mất sóng, và cả nhà chìm trong bóng tối, liệu bạn còn nhớ mình nên chạy hướng nào? Tôi từng đến một khu phố ở Đà Nẵng, nơi sát mép biển. Khi hỏi nếu có sóng thần, người dân sẽ đi đâu? Một bà cụ trả lời, chắc tôi đứng yên, chờ trời thương. Người khác nói, biển có nổi giận thì cũng không ai dập được đâu. Nhưng có một điều họ chưa nói với ai. Đó là họ chưa bao giờ được dạy rằng có thể sống sót nếu biết cách. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Chúng ta không thể ngăn được đất rung, sóng tràn hay trời giận. Nhưng ta có thể học cách sống sót. Từ câu chuyện của một đất nước không chuẩn bị, chúng ta đến với một nơi khác, nơi có vệ tinh, radar, AI và cả trăm tỷ đô dự báo, nhưng vẫn không thể tránh khỏi thảm họa. Và đó chính là nước Mỹ. Bạn có tin không, chỉ trong 7 ngày đầu tháng 6 năm nay, nước Mỹ ghi nhận hơn 500 hiện tượng thiên tai nghiêm trọng. Động đất ở California, núi lửa ở Alaska, lốc xoáy cuốn phăng cả thị trấn ở Texas. Và ở phía Bắc, rừng Canada bốc cháy như thể một bàn tay vô hình vừa châm lửa xuống tận gốc. Nước Mỹ có mọi thứ mà thế giới ngưỡng mộ. Họ có vệ tinh giám sát từng lớp vỏ trái đất. Họ có AI dự đoán đường đi của lốc xoáy chính xác từng phút. Họ có hàng trăm tỷ đô la đầu tư vào cảnh báo sớm, cứu hộ và tái thiết. Nhưng thiên tai vẫn ập đến, và vẫn có người thiệt mạng. Tại sao? Tôi từng đọc một bản tin ngắn.
một bà cụ ở New Mexico tử vong trong xe hơi vì cháy rừng lan đến quá nhanh. Cụ không biết đường sơ tán nào là an toàn, GPS bị chập và điện thoại không còn tín hiệu. Bà cụ ấy có một chiếc iPhone đời mới, có xe hơi hiện đại, nhưng không có một tấm bản đồ giấy hay một kế hoạch thoát hiểm ghi sẵn treo trên cửa. Và đó là điều ít ai dám nói, rằng công nghệ có thể cảnh báo, nhưng không thể giúp bạn hành động. Một người bạn tôi, đang sống ở Seattle, kể rằng tháng trước anh ta bị đánh thức lúc 2 giờ sáng bởi tin nhắn cảnh báo địa chấn. Tin nhắn đến từ hệ thống AI mới thử nghiệm của Google. Nhưng sau đó, không có gì xảy ra. Chỉ là một cú rung rất nhẹ, không ai sơ tán, không ai quan tâm. Lần thứ hai, cũng thế. Lần thứ ba, khi thật sự có động đất, rất nhiều người đã bỏ qua cảnh báo vì nghĩ rằng đó lại là một cú báo nhầm. Và đó là lý do rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ tin vào công nghệ, nhưng quên rằng công nghệ cũng là sản phẩm của con người. Nó không thay được sự tỉnh thức, không thay được ý thức chủ động. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Một nhóm nghiên cứu tại Đại học MIT đã thử nghiệm để cho AI dự đoán các đợt động đất dựa trên rung chấn vi mô. AI đúng đến 86% trong các mô hình mô phỏng, nhưng sai đến 100% khi thử với trận động đất ở Alaska hồi tháng 5. Vì lớp đất ở đó không theo quy luật. Còn con người vẫn tin rằng mình kiểm soát được thiên nhiên. Thật ra, điều nguy hiểm nhất không phải là thiên tai, mà là cảm giác ta có thể dự đoán mọi thứ. Nhưng có một điều anh ta chưa nói với ai. Trong tất cả hệ thống siêu máy tính, bản đồ địa chấn và phân tích vệ tinh ấy, chưa có cái nào nói được rằng lòng người đang bất an đến mức nào. Và đó chính là lý do ta cần một cách nhìn khác. Một hướng đi mới, không chỉ dựa vào máy móc hay tín hiệu kỹ thuật, mà còn cần cả một sự thức tỉnh. Từ bài học giữa lòng nước Mỹ hiện đại, nơi có mọi thiết bị tối tân nhưng vẫn bất lực trước thiên nhiên, chúng ta sẽ đi đến một câu hỏi không dễ trả lời. Giữa một bên là lời tiên tri, một bên là dữ liệu khoa học, và một bên là điều bạn cảm thấy trong tim mình. Bạn tin bên nào? Giữa một bên là lời tiên tri, một bên là dữ liệu khoa học, và một bên là điều bạn cảm thấy trong tim mình. Bạn tin bên nào? Một tối đầu tháng 6, tôi ngồi với ông lão hàng xóm, từng là sĩ quan kỹ thuật quân sự. Ông bảo, thời ông còn làm việc, mọi thứ đều phải có bằng chứng, sơ đồ, mô phỏng và thông số kỹ thuật rõ ràng. Vậy mà bây giờ, mỗi sáng ông đều ngồi thiền 15 phút, tay đặt trên ngực trái, lắng nghe nhịp tim và dự cảm. Tôi cười, hỏi ông có phải mê tín không? Ông không cười. Ông chỉ nói, cái gì mà dữ liệu chưa đo được thì tim mình có thể đã cảm được rồi. Và tôi đã im lặng thật lâu. Vì tôi hiểu, ông không phủ nhận khoa học. Nhưng ông cũng không còn hoàn toàn tin vào nó như trước. Chúng ta đang sống giữa thời đại của quá tải thông tin. Mỗi ngày, mạng xã hội đổ vào đầu chúng ta hàng trăm cảnh báo, dự đoán, hình ảnh, đồ thị, lời tiên tri về ngày tận thế, dữ liệu AI về bão tử, đứt gãy địa tầng, các tin đồn không rõ nguồn, các clip cắt ghép giật gân. Và rồi, tâm trí ta bị kéo căng như sợi dây đàn, bị phân mảnh, bị nhiễu loạn. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Một cô gái trẻ ở Đà Lạt chỉ trong một tuần đã chuyển từ trạng thái háo hức đón hè sang hoảng loạn thu gom đồ khẩn cấp chỉ vì xem quá nhiều clip tận thế. Đêm nào cô cũng bật dậy lúc 3 giờ sáng, cầm điện thoại, run rẩy nhìn vào bản đồ động đất. Cô không bị động đất hại. Cô bị nỗi sợ bào mòn trước. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ tưởng rằng nắm được thông tin là sẽ an toàn. Nhưng nếu thông tin đó không được tiêu hóa bằng lý trí, thì nó sẽ trở thành độc tố. Vậy, phải tin vào đâu? Có một con đường, tôi gọi là trung đạo thông tin. Đó là khi bạn không gạt bỏ hoàn toàn lời tiên tri, nhưng cũng không tôn thờ nó như chân lý. Bạn lắng nghe khoa học, nhưng không để máy móc quyết định cảm xúc của mình. Và quan trọng nhất, bạn quay về với sự yên lặng bên trong. Một cách rất đơn giản mà nhiều gia đình Nhật Bản áp dụng sau thảm họa Fukushima, đó là dán một bảng nguyên tắc hành động trong nhà. Trong đó có 3 dòng. 1. Kiểm tra nguồn tin. 2. Xác minh với 2 người bạn đáng tin. 3. Chỉ hành động nếu cả 2 bước trên đều trùng khớp với trực giác trong lòng mình. Có người nói nghe giống mê tín.
Nhưng tôi gọi đó là trí tuệ. Trực giác đôi khi là kết quả của hàng triệu năm tiến hóa. Là cảm giác lạnh gáy khi đứng gần nguy hiểm. Là linh tính mách bảo khi có điều bất thường. Không có bằng chứng, nhưng rất thật. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Nếu bạn học được cách làm chủ tâm trí, không hoảng loạn khi nghe tin dữ, không quá khinh suất khi thấy trời yên biển lặng, không để cảm xúc bị đẩy đi bởi từng dòng chữ trên màn hình, thì dù thiên tai xảy ra, bạn vẫn có thể bảo vệ được người thân. Vì sự bình tĩnh là loại chuẩn bị quan trọng nhất mà không ai dạy ở trường. Từ hành trình vượt qua nhiễu loạn của tâm trí, chúng ta cùng bước đến một điều thiết thực hơn, nơi mà mỗi quyết định bạn đưa ra hôm nay có thể cứu sống cả gia đình vào ngày mai. Bạn không thể đổi quỹ đạo hành tinh, nhưng bạn có thể chuẩn bị một chiếc túi cứu sinh, cứu chính mình và người thân vào lúc không ai còn kịp gọi điện cho nhau. Câu chuyện bắt đầu từ một người mẹ ở Quảng Nam. Chị làm nhân viên siêu thị, có 2 đứa con nhỏ và chồng thường đi công trình xa. Tối hôm đó, sau khi nghe tin về đứt gãy địa tầng sông Hồng, chị in một chiếc list dán lên cửa tủ lạnh. Khi đồng nghiệp cười nhạo vì hoang tưởng, chị vẫn lặng lẽ gom đồ mỗi tuần. Một chiếc ba lô cũ được dùng lại. Trong đó có đèn pin, radio, nước đóng chai, khẩu phần lương khô, giấy tờ tùy thân bản sao, túi thuốc nhỏ và một con gấu bông của bé út. Rồi một hôm, thành phố rung nhẹ. Không mạnh đến mức phải sơ tán, nhưng đủ để nhiều người mất bình tĩnh. Chị không la hét. Chị chỉ bế con, cầm ba lô, bước xuống cầu thang, bình tĩnh như đã tập trước hàng chục lần. Và đó là lý do chị được gọi là người hùng thầm lặng trong khu tập thể. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Một gia đình sống tầng trên, không chuẩn bị gì cả, vì cho rằng chắc không đến mức ấy đâu. Họ bị kẹt trong thang máy, điện mất, người con gái học lớp 9 bị hoảng loạn, lên cơn hen mà không có thuốc. Chỉ vì không ai trong nhà biết bộ thuốc dự phòng của bé để ở đâu. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ chờ báo động, chờ chính quyền, chờ ai đó nhắc nhở. Nhưng nếu hôm đó là một thảm họa thực sự, thì sự chờ đợi ấy chính là điều tàn nhẫn nhất dành cho người thân của mình. Vì vậy, nếu có một việc nên làm ngay lúc này, đó là chuẩn bị túi khẩn cấp cho từng người trong nhà. Không đợi đến khi trời rung. Không đợi đến khi điện thoại mất sóng. Hãy viết tay ra danh sách vật dụng cần thiết. Dán một bản ở cửa tủ lạnh. Gửi một bản cho người hàng xóm tin tưởng nhất. Một người mẹ ở Cần Thơ còn làm thêm một việc khiến tôi cảm động. Chị in hình 2 con, kèm số điện thoại người thân tại tỉnh khác, bỏ vào túi khẩn cấp của từng bé, kèm dòng chữ: con đang đi học lớp 3. Nếu ai đó tìm thấy con, xin giúp con gọi cho người này. Một câu rất nhỏ, nhưng có thể là lời cứu mạng. Bạn có thể làm nhiều hơn một mình. Nhưng nếu có 5 gia đình trong cùng một khu, cùng liên kết, cùng chia sẻ, cùng lên kế hoạch, thì khả năng sống sót tăng lên gấp 10 lần. Họ gọi đó là nhóm sinh tồn 5 hộ. Luân phiên kiểm tra thiết bị. Tập huấn cách dùng bình chữa cháy. Dán bản đồ sơ tán trong khu nhà. Tổ chức diễn tập nhỏ vào chiều cuối tuần. Bạn không cần đợi chính quyền. Chỉ cần chủ động. Bởi vì khi sự cố thật sự xảy ra, có thể không ai kịp đến cứu bạn. Nhưng người hàng xóm sát vách lại là người bế con bạn chạy ra ngoài trước. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Khi bạn hành động, người khác sẽ bắt đầu chú ý. Khi bạn chuẩn bị, người khác sẽ bắt đầu tin. Và khi cả một cộng đồng tỉnh thức, thì không còn ai phải hoảng loạn một mình nữa. Nếu bạn thấy cần thiết, hãy in dán checklist hành động tại cửa tủ lạnh. Để mỗi sáng, khi bạn mở cửa lấy sữa, bạn cũng mở ra một lời nhắc: hôm nay, tôi vẫn còn cơ hội để bảo vệ những người mình yêu. Từ hành động cụ thể, chúng ta quay về điều vô hình. Thứ duy nhất còn lại, khi nước đã rút, khi trời đã yên, và khi tất cả im lặng. Người ta thường chỉ giác ngộ khi đứng giữa ranh giới mong manh của sự sống và cái chết. Nhưng bạn không cần chờ đến lúc đó mới tỉnh. Chúng ta đã đi qua một hành trình không dễ dàng. Từ những lời tiên tri tưởng chừng viễn vông, đến các dữ liệu khoa học khiến người tỉnh táo nhất cũng phải giật mình. Từ cơn địa chấn lặng thầm dưới lòng đất, đến câu hỏi lớn trong lòng mỗi người:
Nếu chỉ còn 72 giờ, bạn sẽ làm gì? Có người bắt đầu bằng một cái ba lô. Có người bắt đầu bằng một ánh mắt khác đi với người thân. Có người bắt đầu bằng cách không còn cười nhạo những điều họ từng cho là mê tín. Và như thế, tỉnh thức bắt đầu. Không bằng sự sợ hãi, mà bằng một tình yêu thầm lặng dành cho người mình thương. Tôi không mong bạn sống trong hoang mang. Tôi chỉ mong, nếu một ngày nào đó tất cả im lặng, thì bạn vẫn còn lời dặn cuối cho người thân. Và bàn tay của bạn vẫn đủ vững để nắm lấy ai đó, chạy ra khỏi cơn nguy. Bởi vì trong mọi bi kịch, luôn có những anh hùng không tên. Là người ông dắt cháu từ tầng 7 xuống khi thang máy ngưng hoạt động. Là người hàng xóm gõ cửa từng nhà chỉ để nói, nhóm sinh tồn tụi mình họp lúc 5 giờ nhé. Nếu chỉ một người hành động, đó là cảnh báo. Nhưng nếu cả một cộng đồng cùng bước, đó là hy vọng. Việt Nam sẽ là vùng xanh an toàn hay là bài học muộn màng? Câu trả lời không nằm ở lời tiên tri, mà nằm trong túi khẩn cấp nhỏ bé nơi góc tủ của mỗi gia đình. Nằm trong những lần bạn chia sẻ video này đến người thân, dù chỉ là một nút gửi. Nếu bạn từng thấy mình trong câu chuyện này, hãy comment, tôi đã bắt đầu chuẩn bị. Để người khác biết, họ không đơn độc. Và nếu bạn thấy video này ý nghĩa, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Bí mật Nhân Quả và chia sẻ để lan tỏa tinh hoa triết lý đến những ai đang đi tìm con đường cho mình. Bởi vì, video này có thể kết thúc tại đây. Nhưng hành trình thức tỉnh chỉ mới bắt đầu.